Xin chào, đây là thành phố Nha Trang xinh đẹp. Có lẽ là luật sư Trung khác người đúng không? Nghỉ lễ thì đi khám sức khỏe, đưa cả nhà đi khám luôn. Giá khám cực kỳ phải chăng này, tầm soát ung thư cũng siêu rẻ luôn này. Đây là phòng khám đa khoa Việt Hàn. Khi bước vào đây các bạn sẽ thấy một cơ sở vật chất cực kỳ mới hiện đại, các trang thiết bị cũng đầu tư rất là chỉn chu và đặc biệt là đội ngũ y tế ở đây có chuyên môn rất là cao. Còn đội ngũ chăm sóc khách hàng thì trẻ trung xinh đẹp và vô cùng nhiệt tình luôn. Đây là lúc hồi hộp nhất này, giờ phút phán quyết đã đến. Căng thẳng vô cùng luôn. Cảm ơn trời đất là sức khỏe luật sư Trung vẫn khá là ổn. Góp ý nha, lần sau nhớ chào mừng luật sư nữa nha. Đây là một phòng khám dễ thương vô cùng luôn. Ra về mọi người nhận ra luật sư Trung này, trời ơi trời, có gì đâu mà ngại dữ vậy. Mặt hơi quạo nha. Dữ lắm á, trời ơi, tụi cái bữa đầu về đụng nó không cho đâu, không có cho bồng đâu. Cạp rồi, ngứa răng rồi đó, mua đồ cạp về cho cạp. Nhầm khác luôn. Mấy giờ đi lên? Bị chửi nữa chứ. Dạ, chào bác.